Cuộc xung đột ở Ukraine tiếp tục có nhiều diễn biến mới. Ukraine tuyên bố tiêu diệt 400 lính Nga trong vụ tấn công vào doanh trại. Ở phía ngược lại, Nga nói con số đã bị phóng đại, đồng thời xác nhận vụ việc khiến hàng chục binh sĩ thiệt mạng. Đáng chú ý, quan chức Moscow cáo buộc Kiev pháo kích khiến miền Tây nước Nga bị mất điện. Tình hình cụ thể như thế nào? Trong khi đó, giới chức thủ đô Ukraine kêu gọi người dân hạn chế sử dụng điện sau 3 ngày liên tiếp hứng không kích Nga. Ở diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Nga nói Kosovo nên ngừng leo thang căng thẳng ở khu vực Balkan. Vùng Trung Đông cũng tăng nhiệt, sân bay quốc tế ở thủ đô Damascus của Syria ngừng hoạt động sau công kích từ phía Israel. Một số tin tức xã hội nổi bật, nhiều người thương vong sau vụ va chạm trực thăng ở Úc. Ai Cập thu hồi cổ vật niên đại hàng ngàn năm từ Mỹ. Croatia đang trải qua hai thay đổi lịch sử trong năm mới 2023. Viết thư pháp dịp đầu năm ở đền thờ Kyoto, Nhật Bản. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Xuân Ngọc chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến cuộc xung đột Đông Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Hãng tin Sky News hôm 2 tháng 1 cho biết, phía Ukraine tuyên bố có hơn 400 lính Nga thiệt mạng sau khi quân đội Kiev thực hiện một cuộc không kích vào tỉnh Donetsk. Trước đó, trong một báo cáo ngày 1 tháng 1 của chính quyền thân Nga ở Donetsk cho biết, lực lượng Ukraine đã phóng ít nhất là 25 quả đạn pháo nhằm vào các khu vực này trong đêm giao thừa. Theo hình ảnh mà Reuters chưa thể xác minh, một tòa nhà được cho là trường cao đẳng nghề ở thị trấn khai thác mỏ Makivka đã trở thành một đống đổ nát vẫn còn cháy âm ỉ. Ông Igor Girkin, cựu chỉ huy quân đội thân Nga ở miền đông Ukraine, một trong những blogger quân sự theo chủ nghĩa dân tộc nổi tiếng nhất của Nga, cho rằng có hàng trăm người đã thiệt mạng sau đợt không kích vừa qua của Ukraine. Bộ Quốc phòng Ukraine tuyên bố các lính Nga thiệt mạng do xử lý bất cẩn các thiết bị sưởi ấm. Tuy nhiên, nguồn thông tin từ chính quyền thân Nga ở Donetsk khẳng định các báo cáo về thương vong đã bị phóng đại. Chưa đến 100 lính Nga, trong đó có hàng chục tân binh, bị thiệt mạng sau cuộc tấn công của Ukraine, nguồn tin cho hay. Trong khi đó, hãng tin Reuters dẫn báo cáo từ Bộ Quốc phòng Nga hôm 2 tháng 1 xác nhận rằng 63 binh sĩ của họ đã thiệt mạng vào đêm giao thừa trong một vụ tấn công của Ukraine vào một doanh trại tạm thời ở thành phố Makivka, thuộc khu vực Donetsk do Nga đang chiếm đóng. Cụ thể, phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Nga, ông Igor Konashenkov cho biết, các hệ thống tên lửa HIMARS do Mỹ cung cấp đã được sử dụng và 4 trong số 6 tên lửa đã nhắm trúng mục tiêu là một điểm triển khai quân đội tạm thời. Những tên lửa còn lại đã bị lực lượng Nga đánh chặn và phá hủy. Một blogger quân sự ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga có tên là Braiba, người có hơn 1 triệu người đăng ký trên ứng dụng Telegram, cho rằng hơn 100 người đã bị thương trong cuộc tấn công nói trên và lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành thu dọn đống đổ nát sau vụ việc. Theo ông Braiba, tòa nhà đã bị tấn công có khoảng 600 người và là nơi cất giữ nhiều đạn dược. Cùng lúc đó, Kiev, theo CNN, giới chức thủ đô đang kêu gọi người dân giảm mức tiêu thụ điện sau khi Nga thực hiện các cuộc tấn công ở ngày thứ 3 liên tiếp, khiến cho các cơ sở hạ tầng trong khu vực bị hư hại nặng nề. Công ty năng lượng DTEK hôm 2 tháng 1 cho biết đã buộc phải cắt nguồn điện khẩn cấp. Bên cạnh đó, người đứng đầu chính quyền quân sự khu vực Kiev, Oleksiy Kuleba cũng đã kêu gọi người dân thủ đô sử dụng điện hợp lý. Cụ thể, ông Kuleba viết trên Telegram rằng mức tiêu thụ điện ngày càng tăng và lưới điện bị quá tải. Vì vậy, điều quan trọng là sử dụng điện một cách tiết kiệm. Trước đó, quân đội Ukraine tuyên bố đã bắn hạ 39 máy bay không người lái Shahed do Iran sản xuất trong đêm 2 tháng 1. Và mảnh vỡ của các máy bay bị bắn hạ đã khiến cho các cơ sở hạ tầng hư hại. Bên cạnh đó, 11 ngôi nhà cũng đã bị ảnh hưởng do các mảnh vỡ rơi xuống, ông Kuleba cho biết thêm. Tuy nhiên, Văn phòng Tổng công tố Ukraine cho biết không ghi nhận thương vong sau vụ việc. Không dừng lại ở đó, quân đội Nga và Ukraine có thể đang giao tranh trên đường cao tốc B66 chạy về hướng phía bắc thị trấn Bremina do Nga kiểm soát. Đây là thông tin được hãng tin Sky News trích dẫn từ Bộ Quốc phòng Anh hôm 2 tháng 1 cho biết. B66 là tuyến đường chính cung cấp hậu cần từ khu vực Belgorod của Nga cho lực lượng xứ Bạch Dương chiến đấu ở mặt trận Donbass. Tuy nhiên, theo Bộ Quốc phòng Anh, hoạt động qua tuyến đường B66 đã bị gián đoạn kể từ tháng 10 do pháo binh Ukraine liên tục tấn công. Trong những tháng gần đây, các lực lượng Ukraine đã tiến về phía đông vào khu vực Luhansk nhằm tái chiếm lại thị trấn Svatov và Kremina do Nga kiểm soát.
Cũng theo phía London, tuyến đường này được đánh giá là quan trọng, vì nếu lực lượng Kiev giành được quyền kiểm soát, họ có thể làm suy yếu khả năng phòng thủ của Nga ở thành phố Kremina thuộc Luhansk. Đáng chú ý theo Sky News, một quan chức Nga cho biết một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine vào sáng ngày 2 tháng 1 đã khiến cho một khu vực miền Tây nước Nga bị mất điện. Theo đó, thống đốc khu vực Bryansk Alexander Bogomaz viết trên Telegram cáo buộc rằng Ukraine đã thực hiện một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào quận Klimovsky. Cuộc không kích đã làm một cơ sở cung cấp điện bị hư hại. Ông Bogomaz cũng cho biết thêm rằng nguồn điện của khu vực đã bị ngắt trong vài giờ và được khôi phục hoàn toàn sau khoảng 12 giờ. Bryansk là một tỉnh thuộc Nga giáp với Belarus và có chung đường biên giới với phía bắc Ukraine. Ở một diễn biến khác, hãng tin Sputnik News dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga ngày 6 tháng 1 cho rằng mặc dù nhận được sự hậu thuẫn của các quốc gia phương Tây, Kosovo vẫn nên từ bỏ thái độ hiếu chiến và ngừng leo thang căng thẳng tại khu vực Balkan. Trong bài phát biểu, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko cho biết Nga đang theo dõi sát sao tình hình tại Kosovo. Chính quyền Pristina đang có xu hướng leo thang căng thẳng dựa vào sự hỗ trợ công khai và bí mật từ Liên minh châu Âu và từ Mỹ. Ông Grushko cho rằng các bên có thể gây ảnh hưởng lên chính quyền Kosovo, tạo nên áp lực để tìm ra một giải pháp chính trị. Trước hết, Pristina cần từ bỏ các kế hoạch hiếu chiến, vốn gây bất ổn cho vùng Balkan, và tuân thủ các nghĩa vụ trước đây, bao gồm thỏa thuận Brussels năm 2013, quy định về việc thành lập Cộng hòa các đô thị người Séc. Đây là yếu tố quan trọng để giải quyết vấn đề tại Kosovo, ông Grushko nêu rõ. Trước đó, trong tuyên bố ngày 1 tháng 1, Thủ tướng Kosovo Albin Kurti cho biết nước Cộng hòa này dự định tăng cường sự hiện diện của NATO trên lãnh thổ với mục đích củng cố hòa bình và an ninh khu vực Tây Balkan. Ông Kurti cũng báo cáo về kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng, tuyển thêm binh lính và quân nhân dự bị của Kosovo trong thời gian tới. Được biết, Kosovo tuyên bố độc lập và tách khỏi Serbia vào năm 2008. Kể từ đó, Kosovo được 98 trong số 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc công nhận. Tuy nhiên, Serbia không công nhận khu vực ly khai này là một quốc gia độc lập. Năm 2013, Serbia và Kosovo từng ký một thỏa thuận do EU làm trung gian để bình thường hóa quan hệ, nhưng các cuộc đối thoại nhanh chóng đi vào bế tắc. Theo hãng tin Sputnik News, tình hình tại Kosovo vẫn đang rất căng thẳng. Vào ngày 10 tháng 12, người Serbia ở phía bắc Kosovo bắt đầu dựng rào chắn để phản đối việc chính quyền Kosovo bắt giữ một số sĩ quan cảnh sát người Serbia với cáo buộc tội ác chiến tranh và các hành động cực đoan, bắt nguồn từ cuộc xung đột giữa quân đội Serbia và người Albania vào năm 1998-1999. Vùng Trung Đông cũng tăng nhiệt theo hãng tin RT. Bộ Quốc phòng Syria thông báo sân bay quốc tế Damascus đã buộc phải tạm dừng hoạt động vào sáng sớm ngày 2 tháng 1 sau khi hứng một loạt tên lửa từ phía Israel. Cụ thể, quân đội Syria cho biết một loạt tên lửa đã phóng từ máy bay lần lượt trúng sân bay vào 2 giờ sáng theo giờ địa phương. Các tên lửa xuất phát từ hướng biển hồ Galilee, còn được gọi là hồ Tiberias, nằm trong lãnh thổ Israel và cách thủ đô Syria khoảng 100 km về phía tây nam. Một số tên lửa cũng bắn trúng các mục tiêu ở phía nam Damascus, khiến cho 4 người thiệt mạng, trong đó có 2 thành viên của lực lượng vũ trang Syria và gây ra một số thiệt hại về cơ sở vật chất, Bộ Quốc phòng Syria cho biết thêm. Israel chưa bình luận về các thông tin trên. Nước này trước đây cũng hiếm khi lên tiếng về những vụ tấn công tương tự. Kể từ khi cuộc nội chiến bùng nổ ở Syria năm 2011, Israel nhiều lần tiến hành các cuộc tấn công không kích nhằm vào các quốc gia láng giềng. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ở nhiệm kỳ trước của ông từng thừa nhận rằng phía Jerusalem đã thực hiện hàng trăm cuộc tấn công như vậy trong nhiều năm qua. Sân bay quốc tế Damascus nằm cách thủ đô Syria 30 km về phía đông nam và một sân bay ở thành phố Aleppo đã bị lực lượng quốc phòng Syria IDF tấn công nhiều lần vào năm ngoái. Chính quyền Syria đã lên án các cuộc tấn công của Israel cho rằng nước này đã vi phạm chủ quyền đất nước và luật pháp quốc tế. Một số tin tức xã hội đáng chú ý. Theo NHK, người dân Nhật Bản đã tập trung tại một ngôi đền ở thành phố Kyoto để tham gia vào sự kiện viết thư pháp được tổ chức vào mỗi dịp năm mới. Đền Kitano Misemangu là nơi thờ học giả Sugawara Michizane. Sống vào thế kỷ thứ 9, người được tôn thờ như một vị thần học tập và là bậc thầy về thư pháp ở Nhật. Năm nay, do thực hiện các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, ngôi đền giảm số lượng người tham gia sự kiện viết thư pháp chỉ còn 40 người và mỗi người tham gia đều bị giới hạn về thời gian.
Vào hôm 2 tháng 1 vừa qua, nhiều du khách đã đến sự kiện này và đã tự mang theo bút lông để viết các ký tự để thể hiện quyết tâm hoặc mong muốn của họ trong năm mới. Những người tham gia viết thư pháp sẽ viết các ký tự được chọn hoặc mang ý nghĩa thử thách, chẳng hạn như từ Genki có nghĩa là vui vẻ hay Haikwa có nghĩa là hòa bình. Một học sinh trung học địa phương đã viết từ Hiso có nghĩa là bay lên hoặc nhảy vọt, với hy vọng rằng cô sẽ cố gắng hết sức trong các hoạt động ở trường cũng như đạt được nhiều thành tích trong học tập. Trong khi đó, một học sinh lớp 6 ở thành phố Osaka đã viết chữ hy vọng. Cậu bé cho biết đã chọn viết từ này vì muốn bắt đầu những năm ở trường trung học cơ sở với một tinh thần đầy lạc quan. Được biết, sự kiện này sẽ kéo dài đến ngày 4 tháng 1. Hãng tin Reuters cho hay, Mỹ vừa trao trả cho Ai Cập một nắp quan tài cổ đại nặng 500 kg, được cho là của một chức sắc có uy tín ở thời kỳ cuối của Ai Cập cổ đại. Phát biểu tại cuộc họp báo hôm 2 tháng 1, Bộ trưởng Ngoại giao Ai Cập Samet Shoukry cho rằng việc thu hồi di sản có giá trị này là một phần của biên bản ghi nhớ được ký kết giữa chính phủ Mỹ và Ai Cập năm 2016 và 2021 nhằm chống lại việc buôn bán bất hợp pháp các sản phẩm văn hóa nhập lậu. Việc thu hồi cổ vật và đưa về nước là thành công mới của Bộ Ngoại giao trong việc bảo vệ các di sản quốc gia của Ai Cập, đồng thời thể hiện tinh thần hợp tác giữa Mỹ và Ai Cập trong lĩnh vực bảo vệ các di sản văn hóa và thu hồi các tác phẩm nghệ thuật nhập lậu. Ông Shoukry nhận xét. Bộ trưởng Ngoại giao Ai Cập cũng cho biết quốc gia này đã thu hồi hơn 29.000 tác phẩm nghệ thuật bị buôn lậu trong suốt 10 năm qua. Theo Reuters, hôm 2 tháng 1, hai máy bay trực thăng va chạm giữa không trung khiến cho ít nhất 4 người thiệt mạng tại thành phố du lịch Gold Coast, bang Queensland, bờ đông nước Úc. Đoạn video đăng tải trên mạng xã hội cho thấy một chiếc trực thăng nằm lật úp trên bãi cát cách bờ biển vài bước chân. Các cánh quạt của chiếc máy bay này nằm cách đó một quãng ngắn. Chiếc trực thăng còn lại tại hiện trường ít hư hại hơn và hạ cánh an toàn. Hai chiếc máy bay đã đâm vào nhau khi một chiếc cất cánh, còn chiếc kia thì hạ cánh xuống bãi cát gần khu vực nghỉ dưỡng SeaWorld. Ông Gary Correll, đại diện cảnh sát bang Queensland cho biết trong một cuộc họp báo tại hiện trường. Ít nhất là 4 người thiệt mạng và 13 người khác bị thương, trong đó 3 người đang trong tình trạng nguy kịch, cảnh sát Australia cho biết thêm. Cục An toàn Giao thông Úc đang điều tra sự việc và dự kiến sẽ sớm đến hiện trường để đánh giá tình hình, cũng như thu hồi các hiện vật trong vụ tai nạn. Croatia đang trải qua 2 ngày thay đổi lịch sử trong năm 2023. Quốc gia thành viên mới nhất của Liên minh châu Âu EU vừa chính thức gia nhập khu vực không biên giới Schengen và chuyển sang sử dụng đồng tiền chung euro. Điều này đánh dấu các mục tiêu mà Croatia theo đuổi từ lâu, đó là hội nhập sâu sắc hơn với châu Âu. Thông tin do Reuters đăng tải. Tại cửa khẩu biên giới Prigana của Croatia với nước láng giềng Slovenia, cảnh sát đã dỡ bỏ các biển báo vào lúc 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023. Hàng rào được dỡ bỏ lần cuối cùng trước khi một tấm biển ghi lối đi tự do được lắp đặt. Tượng trưng cho việc chấm dứt kiểm tra biên giới vì Croatia đã gia nhập khu vực Schengen. Thủ tướng Croatia Andrej Plenković phát biểu tại buổi lễ ở biên giới vào hôm 1 tháng 1 khẳng định rằng đây chính là một ngày lịch sử, chứng kiến những khoảnh khắc đặc biệt và niềm vinh dự lớn lao khi chúng ta hoàn thành các mục tiêu trong chiến lược quốc gia. Sau đó, Thủ tướng Croatia đã cùng với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen mua cà phê bằng đồng euro thay vì đồng kuna mà Croatia sử dụng cho đến cuối năm ngoái. Bà von der Leyen nói rằng hôm nay Croatia đã chính thức gia nhập khu vực Schengen và khu vực đồng euro. Đó là hai thành tựu to lớn đối với quốc gia thành viên trẻ nhất của EU và cả hai đều đạt được trong cùng một ngày. Vì vậy, đây thật sự là một ngày đáng ghi vào sổ sách. Ông Plenković và bà von der Leyen sau đó đã đi tham quan thủ đô Zagreb. Khi một người phục vụ mang cà phê đến một chiếc bàn ngoài trời mà các nhà lãnh đạo đang ngồi, ông Plenković thanh toán cà phê bằng euro. Còn bà von der Leyen ngồi cạnh ông đã vỗ tay tán thưởng. Croatia đã gia nhập EU vào năm 2013. Ngày 1 tháng 1 vừa qua, nước này đã trở thành quốc gia thứ 27 tham gia khu vực Schengen và là quốc gia thứ 20 sử dụng đồng tiền euro. Bộ trưởng Tài chính Marobi Morak hồi tháng trước đã thuyết phục các nhà lập pháp Croatia về những lợi ích của sử dụng đồng tiền chung châu Âu. Bộ trưởng nói, điều đó sẽ củng cố nền kinh tế, cải thiện môi trường đầu tư và giúp Croatia chống chọi tốt hơn trong những cú sốc bên ngoài. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.